Xin chào các bạn, nếu vườn cây nhà bạn trông hơi thiếu sức sống, thì bộ hữu cơ 1102 chính là giải pháp bạn cần. Bộ hữu cơ 1102 không chỉ đơn giản là phân bón, mà còn là bí quyết cho một mùa bội thu đấy. Với các thành phần hữu cơ tự nhiên, sản phẩm này sẽ giúp cây ra hoa rực rỡ, đầu trái chịu cành. Cách dùng cũng siêu đơn giản, chỉ cần pha với nước và tưới đều cho cây thôi. Chỉ sau vài tuần chăm bón, bạn sẽ thấy vườn cây lốt xác ngoạn mục, lá xanh mượt, hoa nở tưng bừng, trái nào trái nấy căng mọng, ngọt lim. Hãy để bộ hữu cơ 1102 đồng hành cùng bà con nông dân Việt Nam nhé. Truy cập ngay dplanter.vn để tìm hiểu thêm và đặt hàng thôi nào. Bộ hữu cơ 1102, bí quyết cho vườn cây chịu quả.